Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Vũ trụ có vô số những cuộc cách mạng. Có những cơ thể làm từ băng tinh thể, là những bệnh nhân sống trên hành tinh băng giá. Cũng có những kẻ con người cố ý hủy diệt hành tinh linh động. Công nghệ của con người cực kỳ phát triển. Sau khi chinh phục thành công bài toán về sự bất tử trong một khoảng thời gian, con người không cần lo lắng về sự sống còn. Có thời gian vô hạn, thưởng thức vô số thú vui. Dần dần trở nên nhàm chán, xã hội trở thành một vũng nước chết. Lúc đó, con người chỉ cần chút cảm giác mới mẻ, cũng không ngại trả giá bằng mạng sống. Dân số trái đất giảm mạnh chỉ trong vài thập kỷ. Chính lúc đó, một đạo diễn chương trình giải trí trở thành tổng thống liên bang trái đất. Tổng thống, ông ta biết cách giải trí công chúng, đồng thời đủ tàn bạo. Ông ta bắt đầu một chương trình thực tế, lấy vũ trụ làm sân khấu, dùng việc hủy diệt các nền văn minh khác để giải trí cho mọi người. Khi từng nền văn minh thấp kém, vỡ vụn và biến mất trước mắt loài người, hàng chục tỷ con người trở nên điên cuồng. Con người đến từ sâu thẳm vũ trụ. Phía sau là những vùng đất cháy nổi tiếng, không còn tên gọi nào. Lúc này, trái đất được cải tạo thành đại pháo, đã tiếp cận hành tinh này. Đây là mục tiêu tiếp theo của họ. Tổng thống ngồi trên tòa nhà cao nhất trái đất. Dưới chân là biển người đông đúc như kiến. Tổng thống phát hiện mặt đất bắt đầu rung chuyển. Đó là hàng chục tỷ con người đang hò reo và hét lên vì chương trình này. Ông ta nói trước một thiết bị truyền âm hướng đến hành tinh băng giá. Câu nói mở màn chương trình thực tế đã quá quen thuộc với loài người. Thách thức hay hủy diệt? Hãy chọn một. Âm thanh được phiên dịch, chuyển khắp mọi ngóc ngách hành tinh băng giá ngay tức thì. Thủ lĩnh người băng không hề do dự chọn thách thức. Khi loài người xuất hiện trong phạm 6 quan sát, có học giả khẳng định với trình độ công nghệ của con người, việc hủy diệt người băng dễ như trở bàn tay. Thủ lĩnh biết trách nhiệm duy nhất của ông ta là bất chấp tất cả, trả giá để giữ cho nền văn minh tiếp tục tồn tại. Do đó, từ lâu đã chuẩn bị sẵn sàng để phục tùng con người. Sau khi nhận được tín hiệu, Tổng thống mỉm cười, làm ra vẻ suy nghĩ. Thì thầm, để ta suy nghĩ xem nên đưa ra thử thách gì cho các ngươi. Khi ngươi sinh ra, trái đất đã ở đó. Người lớn không muốn nhắc về câu chuyện hành tinh Nại Hà. Họ chỉ nói rằng nó xuất hiện cách đây 20 năm. Người lớn thường chỉ buông một câu, đừng hỏi nhiều. Hãy chăm chỉ tập chạy đi, lớn lên làm dạng danh người băng, cho chúng ta một chỗ đứng. Từ khi ngươi sinh ra, từ ngữ nghe thấy nhiều nhất chính là chạy. Từ kiến thức học được trên lớp, ngươi biết rằng cấu tạo cơ thể người băng rất thích hợp để chạy. Ngươi còn biết rằng truyền thống chạy đã có từ xưa. Nhưng cách ép mọi thời gian, lấy sự tạm dừng xã hội làm giá. Toàn dân tập chạy điên cuồng lại chỉ mới bắt đầu từ 20 năm trước. Ngươi biết rằng tất cả điều này chắc chắn liên quan đến sự xuất hiện của trái đất. Ngươi yêu chạy. Tình yêu này không bị ảnh hưởng bởi lời xu hướng xã hội. Ngươi chỉ đơn giản là yêu chạy. Có lẽ vì lý do này, ngươi chạy dễ dàng hơn và nhanh hơn những người chỉ chạy vì ép buộc. Trong đám bạn đồng trang lứa, ngươi chạy nhanh nhất. Anh Mễ, người lớn lên cùng ngươi, dần không đuổi kịp. Ngươi ngoái lại, thấy anh Mễ đang thở hổn hển, bảo đừng đợi, cứ chạy tiếp đi. Ngươi tiếp tục chạy, hứa với anh Mễ rằng sẽ chờ ở phía trước. Tốc độ của ngươi vượt qua tất cả những người lớn khỏe mạnh xung quanh. Ngươi dần nhận ra, ngươi là người chạy nhanh nhất quanh đây. Ngươi được chọn vào một ngôi trường đặc biệt. Ở đó, ngươi gặp những người giống mình. Đó là những người thực sự yêu chạy. Cuối cùng, ngươi cũng gặp những đối thủ nhanh hơn mình. Những năm tiếp theo, dưới sự huấn luyện chuyên nghiệp, tốc độ và sức bền của ngươi tăng lên đáng kể. Ngươi không phải người chạy nhanh nhất trường này, nhưng cũng thuộc nhóm dẫn đầu. Vì vậy, một cách tự nhiên, ngươi được chọn vào đội ngũ danh dự. Hiệu trưởng dẫn đội đến bờ biển. Ngươi không hiểu lý do tại sao đến đây. Hiệu trưởng không giải thích. Ông chỉ yêu cầu các ngươi chạy dọc bờ biển 500 km. Mọi người nhanh chóng bắt nhịp. Khi ngươi chạy hết quãng đường và cán đích, ngươi phát hiện mình là người về nhất. Có vẻ đội đã gặp trục trặc giữa chừng, nên ngươi may mắn nhận được danh hiệu này. Ngươi nằm bất động trên mặt đất.
Sự mệt mỏi khi cơ thể chạm đến giới hạn khiến ngươi muốn nằm như vậy mãi mãi. Rất nhanh, ngươi chú ý đến bóng người không xa. Khi ngươi nhận ra thân phận người đến, ngươi kỳ diệu đứng bật dậy. Bởi ngươi nhận ra đó là thủ lĩnh người băng. Trước đó, ngươi chỉ từng nghe tên ông ta qua lời người khác. Các người xếp hàng, thủ lĩnh đứng trên bục và khích lệ. Khi ông tiến đến trước mặt ngươi, ông nói các ngươi là hy vọng của người băng. Hãy tiếp tục chạy. Và kèm theo những lời khích lệ chân thành. Nhưng cảm xúc của ngươi không hề phấn khích như tưởng tượng. Vì ngươi thấy trong nụ cười của thủ lĩnh ẩn chứa sự thất vọng và chán nản sâu sắc. Trước khi thủ lĩnh rời đi, ngươi nói một lời xin lỗi. Thủ lĩnh không ngạc nhiên trước lời xin lỗi bất ngờ. Ông chỉ lắc đầu và nói, con hiểu lầm rồi. Con không cần cảm thấy áy náy. Thực tế, tất cả các con đều xuất sắc. Những lời vừa nói không phải xã giao. Đó thực sự là kỳ vọng chân thành nhất dành cho các con. Hãy tiếp tục chạy. Dù con đường phía trước đầy ánh sáng. Những ngày sau đó, ngươi chưa từng từ bỏ chạy. Nhưng ngược lại với nỗ lực tập luyện, tiến bộ của ngươi ngày càng ít. Cuộc sống dường như rơi vào một vòng lặp vô nghĩa. Niềm đam mê của ngươi bị mài mòn dần. Ngươi nhân kỳ nghỉ quay về quê hương. Khi ngươi bước đến trước mặt người thân, trời đã gần sáng. Ngoài sự xúc động khi đoàn tụ, ánh mắt họ còn chất chứa lo âu về điều gì đó. Hỏi han một hồi, ngươi mới biết, khi nghe tin ngươi trở về, anh Mễ đã ra ngoài để đón ngươi. Nhưng giờ ngươi đã đến nơi, mà anh Mễ vẫn chưa quay lại. Ngươi nhìn bầu trời dần sáng lên phía chân trời. Trong lòng bắt đầu bồn chồn. Tia sáng đầu tiên chiếu xuống chân ngươi. Mọi người đều im lặng. Là người băng. Ánh sáng mặt trời mang đến cho ngươi nỗi sợ hãi. Từ sâu trong Gin, một cậu bé trên trái đất nhìn hình chiếu. Hỏi, người băng sợ ánh sáng mặt trời lắm sao? Cậu là một trong những đứa trẻ cuối cùng sinh ra trước thời bất tử. Tinh thần và thể chất sẽ không lớn lên. Cậu mãi là một đứa trẻ. Chị gái lớn hơn vài tuổi nói, em không nhận ra họ toàn hoạt động về đêm sao? Người băng nếu phơi dưới ánh mặt trời quá lâu sẽ tan chảy và chết. Đối với người băng, việc luôn tránh ánh mặt trời giống như con người chúng ta luôn phải thở. Người đè nén nỗi sợ trong lòng, bước ra dưới ánh mặt trời, gọi lớn tên của anh Mễ và chạy hết sức. Mặt trời vượt ngươi một bước, thoát khỏi sự che khuất của chân trời, rọi ánh sáng và hơi nóng lên cơ thể ngươi và chiếu khắp mọi ngóc ngách của vùng đất này. Ngươi cảm nhận được hơi nóng đại diện cho cái chết. Đôi chân người tiếp tục lặp lại động tác đơn giản đó. Thời gian đang trôi qua theo từng bước. Ngươi cảm nhận cơ thể ngày càng nóng hơn. Người lớn từng nói, đó là cảm giác cuối cùng trước khi chết. Không biết đã chạy bao lâu, cuối cùng ngươi tìm thấy anh Mễ. Cậu ấy ngã bên đường, ôm mắt cá chân, đã mất đi ý thức. Cơ thể dưới ánh sáng mặt trời bắt đầu có dấu hiệu tan chảy. Ngươi lao đến bế cậu ấy lên, dùng cơ thể mình che chắn ánh sáng mặt trời, từng bước quay về. Quay lại ngôi nhà, ngươi giao anh Mễ cho người khác rồi nằm vật xuống đất. Sau một hồi kiểm tra, nhờ ngươi đến kịp thời, anh Mễ không gặp nguy hiểm gì lớn. Nhìn ngươi nằm đó, có người bắt đầu cầu nguyện, có người bật khóc. Họ biết rằng chưa từng có người băng nào sống sót lâu dưới ánh mặt trời như vậy. Có người lật cơ thể ngươi lại, nhưng đứa trẻ nhát gan che mắt, không dám nhìn. Tất cả đều nghĩ rằng sẽ thấy một tấm lưng tan chảy. Nhưng khi lật người lại, tấm lưng của người vẫn nguyên vẹn, không hề hấn gì, thậm chí toàn cơ thể người không có chút thương tổn nào. Nhưng tiếng động này đánh thức ngươi. Ngươi cũng kinh ngạc. Vì mình chưa chết, chỉ là quá mệt và ngủ thiếp đi. Ánh mắt mọi người nhìn ngươi đầy ngỡ ngàng, như thể đang nhìn một sinh vật kỳ lạ chưa từng thấy. Bác sĩ cầm kết của kiểm tra, vẻ mặt đầy ngạc nhiên. Ông nói cơ thể ngươi xảy ra biến đổi chưa từng có. Với công nghệ của người băng không thể tìm ra nguyên nhân. Nhưng may mắn thay, biến đổi này không gây mất mát gì. Ngược lại, nó giúp da ngươi chống lại ánh mặt trời. Một người băng không sợ ánh sáng đã xuất hiện. Tin tức này nhanh chóng lan truyền.
Ngay hôm đó, thủ lĩnh nở nụ cười hiền hòa, nói với ngươi rằng ngươi là hy vọng của người băng. Lần này, ngươi thực sự thấy trong mắt thủ lĩnh niềm vui và hy vọng. Dù không hiểu lý do, nhưng ngươi cũng mỉm cười. Khi ở riêng với thủ lĩnh, ngươi nhận ra ông cũng chỉ là một người già. Ông hỏi han ngươi như một trưởng bối bình thường. Nhưng một lúc nào đó, ông đột nhiên nghiêm túc hỏi ngươi. Ngươi có muốn trở thành anh hùng của người băng không? Ngươi theo bản năng gật đầu. Thủ lĩnh nói, ngươi có biết tại sao chúng ta phải luyện chạy không? Ngươi lắc đầu. 25 năm trước, sự xuất hiện của loài người buộc chúng ta phải lựa chọn. Công nghệ của loài người vượt xa chúng ta. Để nền văn minh tiếp tục tồn tại, chúng ta đã chọn thách thức. Và từ lâu đã chuẩn bị sẵn sàng để phục tùng loài người. Sau khi nhận được tín hiệu, Tổng thống mỉm cười, làm ra vẻ suy nghĩ. Vừa lẩm bẩm, không biết nên đặt ra thử thách gì cho các người. Thú vị đây. Trong chương trình thực tế, không thể thiếu phần thử thách làm khó người chơi. Rất nhanh, Tổng thống dường như đã có ý tưởng. Quan sát cho thấy chủng tộc các ngươi rất giỏi chạy. Vậy thì hãy làm một cuộc chạy bộ chưa từng có. Tổng thống nhìn qua tấm kính, nhìn hành tinh băng giá kích thước gần bằng trái đất. Và lục địa rộng lớn trên đó. Không dùng bất kỳ công cụ hỗ trợ, chỉ bằng sức lực cơ thể, hãy chạy một vòng quanh đường bờ biển của hành tinh này. Nếu có người băng nào hoàn thành thử thách, chúng ta sẽ lập tức rời đi. Tổng thống nhìn vẻ tuyệt vọng của người băng, cảm thấy vui sướng. Ông ta hiểu rõ việc đặt ra mục tiêu không thể đạt được. Rồi nhìn người chơi vật lộn. Là điểm nhấn lớn nhất của chương trình thực tế. Khi máy quay bắt hết những gương mặt tuyệt vọng, Tổng thống lại lên tiếng. Loài người chúng ta không thiếu thời gian. Ta sẽ cho các người 100 năm để chuẩn bị. Sau 100 năm, nếu không có người băng nào làm được, hành tinh này sẽ hoàn toàn biến mất khỏi vũ trụ. Thủ lĩnh kết thúc câu chuyện, xảy ra cách đây 25 năm. Có lẽ vì ánh mắt hy vọng của ông, khiến ngươi không bị mục tiêu bất khả thi kia làm cho sợ hãi, thủ lĩnh rất hài lòng với biểu hiện của ngươi. Cậu bé trên trái đất nhìn vào hình chiếu, thầm nghĩ trong lòng. Tại sao chúng ta lại hành hạ những người băng đó như vậy? Chị gái bên cạnh thẳng thắn nói lên suy nghĩ của mình. Với công nghệ của người băng, họ không thể trong 100 năm tạo ra biến dị. Với tốc độ và sức bền đạt tiêu chuẩn. Hơn nữa, đến giờ, họ thậm chí chưa có ý định làm vậy. Với cơ thể hiện tại, họ tập luyện đến chết cũng không thể hoàn thành thử thách. Cậu bé lẩm bẩm nhỏ. Cũng không phải là không thể, dù sao thì họ rất giỏi chạy bộ. Thoáng chốc đã 10 năm trôi qua, trong cuộc đời dài hơn 300 năm của người băng. 10 năm không quá dài nhưng cũng chẳng ngắn. Trong 10 năm này, ánh mặt trời không còn khiến người sợ hãi. Người đã quen với cảm giác chạy dưới ánh nắng gay gắt. Người chạy dưới nắng trên những con đường trống trải. Không có lộ trình cố định, để đôi chân tự dẫn lối. Người chạy qua ngôi trường tập luyện 10 năm trước. Nơi này giờ đã bỏ hoang. Người hiểu những người chạy trước đây, không phải họ từ bỏ, mà chính ngôi trường này bị từ bỏ. Hay nói đúng hơn, kế hoạch chạy bộ toàn dân đã bị bỏ rơi. Người băng có những mục tiêu mới. Chạy bộ không còn được khuyến khích. Người chạy bộ ngày càng ít đi. Cơn sốt chạy bộ toàn dân đã trở thành cơn sốt làm việc toàn dân. Mọi người đều đi đến những nơi xa, nghe nói ở đó có công việc không bao giờ hết. Sau khi mặt trời lặn không lâu, người đã trở lại thị trấn quê nhà. Nơi đây còn hoang vắng hơn 10 năm trước. Hầu hết cư dân đã rời xa để đi làm nơi khác. Những người còn lại cũng đang chuẩn bị rời đi. Trên đường về nhà, ngươi gặp lại anh Mễ. Cậu ấy cúi đầu, giọng nói rất nhỏ. Tôi được phân công làm việc ở nơi xa. Tôi phải đi rồi. Cuối cùng, cậu ấy vẫn nói với chút cay đắng. Khi người kịp phản ứng, chỉ còn lại bóng dáng cậu. Người dõi theo anh Mễ rời đi, nhưng cuối cùng vẫn không nói gì. Người tức giận nói với thủ lĩnh rằng người không muốn làm nữa. Thủ lĩnh khuyên người hãy tiếp tục chạy. Người sẽ trở thành anh hùng. Lời nói như dỗ dành trẻ con của ông.
khiến ngươi hoàn toàn bùng nổ. Lúc này, trong mắt ngươi, ông không còn là thủ lĩnh, chỉ là một ông già đáng ghét. Ngươi thốt ra tất cả những điều đã dồn nén. Ngay từ đầu ngài đã sai rồi. Đường bờ biển dài đến 200.000 km, tương đương với việc chạy 5 vòng quanh hành tinh này. Muốn dùng cơ thể bình thường để luyện tập, để hoàn thành thử thách này, thật đúng là giấc mộng viển vông. Ngươi chán nản trong 2 ngày, không ai đến làm phiền ngươi. Nhưng chạy bộ đã trở thành thói quen. Ngươi vẫn tiếp tục chạy. Thời gian trôi qua nhanh chóng, đã 20 năm, ngươi cũng cứ chạy một cách vô cảm trong 20 năm. Thị trấn chỉ còn lại mình ngươi, mọi người đã đi xa để làm việc. Những năm đầu ngươi vẫn liên lạc với anh Mẽ. Nhưng sau đó cậu ấy nói công việc ngày càng bận rộn, rồi mất liên lạc hẳn. Ngươi cho phép bản thân nghỉ ngơi vài ngày, ngươi đến nơi xa để tìm anh Mẽ. Cậu ấy dường như không thay đổi chút nào, nhưng không thể phủ nhận cả hai đều đã trưởng thành. Ngươi nghĩ rằng anh Mẽ chắc hẳn đã lập gia đình ở đây. Dù sao cậu ấy cũng đã đến tuổi đó, nhưng giờ ngươi mới biết rằng cậu ấy vẫn sống một mình. Thành phố này rất đông người. Anh Mẽ và mọi người đang xây dựng những kho khói khổng lồ. Những kho khói này trải dài khắp đất. Anh Mẽ nói đó chỉ là bản mẫu ban đầu. Tương lai sẽ cần hàng chục năm nữa để hoàn thiện chúng. Trước khi rời đi, ngươi đã muốn nói với anh Mẽ một điều mà ngươi luôn giữ trong lòng. Ngươi thốt ra điều đó. Đi cùng ta nhé. Nhưng anh Mẽ mỉm cười và từ chối. Cậu ấy nói, đến đây tôi mới nhận ra. So với chạy bộ, tôi cảm thấy hứng thú với những bản vẽ này hơn. Khi ngươi chuẩn bị rời đi, anh Mẽ gọi ngươi lại. Cậu ấy hỏi ngươi vẫn đang chạy chứ? Ngươi khựng lại, liệu đó có còn là chạy bộ hay chỉ là lặp lại một công việc nhàm chán? Ngươi cười và nói, vẫn chạy. Nhưng anh Mẽ cắt ngang lời ngươi. Vậy thì tiếp tục chạy đi. Chẳng phải đó là điều người yêu thích sao? Ngươi chạy dọc theo bờ biển. Không cầu thành tích, cũng không vì điều gì, chỉ đơn giản làm điều người yêu thích như ban đầu. 10 năm không dài, hàng chục năm cũng chỉ như một cái chớp mắt. Trong những năm cuối cùng của thời hạn thách thức, anh Mẽ gửi đến một bức ảnh. Trong ảnh, những kho khói đã hoàn thành. Cậu ấy đứng trước kho khói và mỉm cười. Gương mặt đã in dấu thời gian nhưng vẫn đẹp như xưa. Vẫn rạng ngời như vậy. Thủ lĩnh dẫn người đến một ngôi nhà hình khối. Nói với người rằng từ giờ người sẽ sống ở đây. Người bước vào ngôi nhà kỳ lạ này. Bên trong có những hàng dài các thùng chứa. Mỗi thùng chứa một mảnh tinh thể nhỏ. Cậu bé trên trái đất hỏi đó là gì? Chị gái trả lời rằng đó là phôi thai của người băng. Có lẽ họ đang chuẩn bị cho hậu sự. Nhưng sau khi thất bại thử thách, đại pháo trái đất sẽ biến cả hành tinh này thành tro bụi. Chuẩn bị như thế này cũng không có ích gì. Tổng thống nghĩ rằng chỉ còn chút thời gian cuối cùng. Họ định đặt hy vọng vào người băng duy nhất còn kiên trì chạy bộ. Để hoàn thành thử thách sao? Điều này thực sự không tưởng. Hay họ thậm chí không muốn thử sức mình một lần cuối. Thủ lĩnh hỏi ngươi có nhớ nội dung thử thách không? Ngươi trả lời, chạy một vòng quanh đường bờ biển của hành tinh này. Chị gái kinh ngạc hỏi, những người băng đang làm gì vậy? Họ phát điên rồi sao? Không, họ đã thành công rồi. Trong tòa nhà cao nhất trái đất, Tổng thống cũng nói những lời tương tự. Họ đã thành công rồi.